Sinh ra ở đời, khi con người ta bắt đầu ý thức được vạn vật xung quanh, con người ta đã bắt đầu tìm kiếm hạnh phúc. Vậy hạnh phúc là gì? Tìm kiếm ở đâu để có được hạnh phúc đích thực? Và việc thực tập hơi thở trong mỗi giây, mỗi phút trong cuộc sống hàng ngày là một con đường dài, và ta phải đi như thế nào để nhận diện, để ý thức, để cảm nhận được từng bước chân của mình. Đó chính là hạnh phúc. Và bây giờ, sau 10 năm thực tập và chứng ngộ chút ít, chúng tôi trở lại với dự án khởi phát từ 10 năm trước. Chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn những kinh nghiệm thực tập của một bạn trẻ, đó là Phương Huỳnh. Phương Huỳnh là con gái lớn của hai vợ chồng bạn tôi, anh Huỳnh Lân, một giáo sư Đại học Bách Khoa, và chị Nga Trần, một giám đốc doanh nghiệp thành đạt. Hai vợ chồng anh Lân, chị Nga có hai cô con gái đầu xinh đẹp, thông minh, giỏi giang, và cậu con trai út khôi ngô tuấn tú. Nhìn vào gia đình Phương sẽ có nhiều người mơ ước. Tôi khá bất ngờ khi Phương nói Phương có nhiều khổ đau. Tại sao? Tại sao Phương không có hạnh phúc? Gia đình Phương có đầy đủ các điều kiện vật chất và tinh thần để có được hạnh phúc. Hóa ra, tiền bạc, các điều kiện vật chất không phải là chất liệu của hạnh phúc. Ba mẹ Phương yêu thương Phương hết lòng, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho Phương học hành và sống. Nhưng Phương vẫn khổ đau. Khổ đau của Phương là gì? Anh Chính có một người bạn, thì người bạn đó có một đứa con á. Cậu bé đẹp trai dễ thương lắm, rất là dễ thương. Nhưng mà tự nhiên cách đây mấy tháng thì cháu nó bị lên cơn sốt á. Thế là bị động kinh luôn. Cái lúc mà tụi con tới thăm á, thì mẹ của cháu mới nói là lúc mà sinh cháu ra, nhà có rất là nhiều kỳ vọng đối với cháu. Rất là mong muốn cháu sau này cũng trở thành tiến sĩ giống ba, sẽ làm được chuyện này chuyện kia, chơi thể thao. Nhưng mà bây giờ lúc mà từ khi mà cháu nó lên cơn động kinh là cả gia đình chỉ mong ước một điều là nó được sống, thế thôi. Con mới kể lại với ba con á, ba thấy không, đôi khi ước muốn của người ta chỉ có đơn giản vậy thôi á. Mình có rất là nhiều kỳ vọng vào con mình, và khi mà muốn con mình hơn nữa, trong cái sự mong muốn của mình á, mình lại quên có mặt cho nhau. Con chỉ mong ba con chấp nhận được con. Con chỉ là cuối cùng con cũng là một người rất là bình thường thôi. Và để cho con sống theo cái cách bình thường của con. Tại vì khi mà con nói với ba con là con thấy á, trong cái sự mong muốn của ba con đối với con á, trong cái sự kỳ vọng của ba con đối với con á, ba con khổ lắm. Mà con cũng khổ nữa. Con không thể làm gì khác hơn cho ba con bớt khổ hết. Nên con rất là mong ba con đừng có khổ nữa. Tại vì ba con khổ thì con cũng khổ, rồi mẹ cũng khổ. Trong mắt ba mẹ, lúc nào người con của mình cũng là một người đặc biệt hết. Ba chấp nhận đi. Rồi khi mà ba chấp nhận được là ba sẽ thấy mọi sự nó rất là dễ dàng. Và mọi chuyện nó sẽ xảy ra một cách rất là tự nhiên. Chính ở làng Mai, Phương đã tìm thấy con đường để chuyển hóa nỗi khổ niềm đau thành hạnh phúc. Con đường đó thật đơn giản: tỉnh thức và chánh niệm. Điểm thực tập bắt đầu từ hơi thở có ý thức. Phương thực tập ngồi yên để chú tâm vào hơi thở. Từ chú tâm hơi thở, Phương kéo tâm về với thân. Phương thực tập ngồi yên để lắng nghe tiếng chuông. Từ tiếng chuông, Phương nắm lấy hơi thở của mình để nhận diện thân thể mình, cảm xúc mình. Có một lần mẹ con đi làm về, xong mẹ con mới nói là tuần sau á, gia đình mình đi Hội An, có sư ông Thích Nhất Hạnh mở một cái khóa tu ngoài đó. Lúc con cũng không biết sư ông Thích Nhất Hạnh là ai nữa.
Nhưng mà con cũng quyết định lên mạng và tìm hiểu về làng Mai, tìm hiểu trang web của làng. Con đọc cũng rất là nhiều và con quyết định là con sẽ đi qua Pháp. Lên kế hoạch hết, con tự mua vé máy bay, con tự đặt khách sạn, tự đặt tàu lửa. Con về con xin phép ba mẹ là con đi qua Pháp. Lúc đầu ba con hơi cản cản nhưng mà mẹ con thì ủng hộ con nên thành ra rồi con cũng đi được. Con ở đây được 2 tuần, nhưng mà sau 1 tuần được nghe sư ông pháp thoại, được thực tập cùng với gia đình của con là gia đình của các bạn trẻ. Các bạn rất là dễ thương, các bạn đến khắp từ mọi nước trên thế giới và tụi con cùng nói tiếng Anh chung với nhau. Bữa hôm đó là thứ 6 hay thứ 7 gì đó thì sư ông có một cái khóa là một cái thời buổi vấn đáp, là lúc đó là mọi người có thể lên để hỏi sư ông và sư ông sẽ trả lời. Thì hôm đó có những câu hỏi rất là dễ thương. Có một cô bé chắc là mới 6-7 tuổi hay gì đó thôi, tóc vàng dễ thương lắm. Cô bé hỏi sư ông vậy nào: dạ sư ông ơi, hồi nhỏ sư ông có sống trong peace không? Có sống trong hòa bình không? Tại bây giờ con không có được sống trong hòa bình. Con không có, I'm not living in peace. Lúc mà cô bé hỏi vậy, mọi người lớn đều sững lại nhìn nhau. Và bản thân con lạnh xương sống luôn, con không ngờ. Nó đánh vào trong tâm con rất là mạnh. Con im lặng nguyên một ngày, con không nói được gì với ai hết. Con gặp ai thì con cũng chỉ chào thôi. Mọi người trong gia đình cũng rất là lo lắng, tại vì bình thường con cũng cười nói nhiều á. Lúc đó con cũng chưa có biết là mình đang cảm thấy như cái gì nữa. Và quay về tâm mình để chăm sóc cái tâm của mình, thì con cảm thấy là lúc đó là cái đứa bé đang bị tổn thương trong con đang khóc oa gì đó. Mà lúc đó cũng không biết là tại sao nó khóc nữa, chỉ biết là mình đang dỗ nó thôi. Dọn dẹp xong là con đi thẳng từ dưới vườn rau, con đi lên, chạy thẳng vào trong phòng điện thoại. Con gọi điện thoại cho Minh Thư, là bạn thân nhất của con, mà hiện tại cô bạn ấy thì đang sống ở Hà Lan. Vừa mới bắt điện thoại lên là con nghe Minh Thư kêu alo một tiếng là con òa khóc. Con khóc rất là ngon. Con không thích thể hiện cảm xúc nhiều lắm, nhưng mà bữa đó con khóc như là chưa bao giờ được khóc vậy đó. Những cái gì mà con chôn sâu trong lòng từ đó đến giờ thì nó được mở ra hết. Nó trở thành một cái dòng nước xiết rất là mạnh, và nó vỡ òa ra vậy đó. Và nó chảy rất là ào ạt. Là con thấy được tất cả những cái lỗi lầm, những cái sai mà mình vướng phải từ đó đến giờ. Tự nhiên con hiểu ra hết. Tại sao ba con thương con mà ba con lại làm vậy với con? Tại sao mẹ con thương con mà mẹ con lại làm vậy với con? Và lúc đó con cảm thấy thương ba mẹ con lắm. Không những con thương những cái đẹp, những cái dễ thương của họ, mà con cũng thương những cái không đẹp lắm, không dễ thương của họ nữa. Tại vì con biết là ba mẹ con cũng buồn, cũng khổ, cũng có rất là nhiều lo lắng, nên thành ra ba mẹ con mới làm như vậy á. Chỉ 1 tuần ở làng Mai, Phương thực tập ăn trong im lặng để cảm nhận đầy đủ từng hạt cơm đang nhai, đang ứa ra chất ngọt của trời đất và công lao tác của nhiều người trong từng hạt gạo. Hạnh phúc xuất hiện với Phương. Phương đã ăn hàng triệu lần những món cao lương mỹ vị, nhưng chưa bao giờ Phương thấy ngon như khi ngồi ăn chay ở đây. Không dễ để Phương thuyết phục giáo sư đại học đang quay cuồng với quá nhiều dự án lớn như anh Lân. Nhưng vì thương con gái, ba mẹ Phương đã đồng ý cùng Phương đi sang làng Mai thực tập, sống theo phép quán niệm hơi thở. Thật sự, với anh Lân, một người đàn ông thành đạt, thời gian sống của anh luôn quay cuồng với những dự án lớn. Nếu theo định nghĩa hạnh phúc là bình an, thì anh Lân chưa thực sự có hạnh phúc, mặc dù theo chuẩn mực bình thường,
anh đã có đầy đủ các điều kiện để hạnh phúc, như nhà cửa, tiền bạc, vợ đẹp, con ngoan. Anh sang làng Mai để thực tập không phải từ nhu cầu của bản thân anh. Anh đi chỉ vì con gái yêu cầu mà thôi. Hạnh phúc trong Phương bắt đầu được nhân lên. Phương đã truyền được năng lượng yêu thương bình an đến cho ba và mẹ của mình. Phương hướng dẫn cho ba mẹ mình thực tập từng bước đi trong chánh niệm, bám theo hơi thở có ý thức. Thở ra chân phải, thở vào chân trái, thở ra chân phải. Thì như vậy mình sẽ kiểm soát được cái bước chân của mình đi hơn á, như là kiểm soát được hơi thở. Mình cứ nhớ là thở vào chân trái, thở ra chân phải. Thì hễ mà lỡ mà mình có nghĩ cái gì mà mình quên á, mình quên cái bước chân á, thì mình sẽ nhớ được là thở vào trái, thở ra phải, vào trái, ra phải. Sau một thời gian thực tập và được quý sư thầy, quý sư cô nâng đỡ và được sư ông giảng dạy thêm qua các bài pháp thoại của sư ông, thì con đã biết được là trước đây á, con giống như là một cô bé, chính xác là một em bé còn rất là nhỏ, có rất là nhiều tổn thương. Tuy là bề ngoài thì lúc nào con cũng tỏ ra là mình rất là độc lập, rất là giỏi, rất là tháo vát, rất là mạnh mẽ, nhưng mà thật sự bên trong thì con chưa bao giờ con vui buồn gì thì con cũng đều khỏa lấp, đều che giấu và nghĩ là mình sẽ tự vượt qua được hết. Nhưng mà thật sự nó không giống như vậy. Nó giống như là có những cái vết thương á, thì con lấy miếng bông gòn con đắp lên vậy thôi. Xong rồi nó chảy máu chảy mủ gì trong đó thì mình không có chịu chăm sóc nó. Dạ, cho tới lúc mà năm ngoái thì lúc mà con nhận ra thì nhìn lại thì thấy mình thương tích sẹo đầy mình hết trơn rồi. Dạ, thật sự lúc đó rất là xấu, mình thấy tâm mình xấu lắm. Thấy tâm mình rất là xấu. Không những tâm mình xấu mà cả thân mình cũng xấu nữa. Thì trong một năm qua con ôm ấp, con nuôi dưỡng những cái vết thương của con đó được rất là nhiều. Những lúc con buồn thì con nhận ra là con đang buồn, và con lại thấy giống như là cái đứa bé mà thương tích đầy mình năm ngoái của mình lại đang trỗi dậy, lại đang khóc oa. Thì mình cảm thấy thương mình lắm, mình cảm thấy thương đứa bé đó nữa. Mình quay về hơi thở và mình nuôi dưỡng chính bản thân của con. 24 năm trời con vô tình con tiếp tục con cứ tưới tẩm những cái hạt giống xấu đó. Thì muốn dọn dẹp cho nó sạch sẽ thì cũng sẽ phải có nhiều thời gian. Nhưng mà con cảm thấy là mình đã đỡ khổ rất là nhiều, do mình đã biết dừng lại khi mà cái nỗi buồn, cái sự giận dữ của mình nó phát ra. Thì cái quan trọng nhất con vẫn thấy là mình có thể dừng lại được. Và mình quay về lại với chính bản thân của mình, chứ mình không để cho nó cứ tiếp tục lôi kéo mình và điều khiển mình, và làm cho mình nói và làm những cái điều rất là không hay, và gây ra sự đau khổ dành cho những cái người xung quanh mình, và gây ra đổ vỡ nữa. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết. Và chỉ sau một tuần thực tập ở làng Mai, trên gương mặt của ba mẹ Phương đã rạng ngời hạnh phúc. Lòng thanh thản sống trong Năm nay con về làng thì cái niềm vui lớn nhất của con là có ba mẹ và có em của con. Thật tình là lúc mà năm ngoái con đi, ngay cả lúc con về con cũng không ngờ là năm sau con sẽ
dẫn ba mẹ con đi được nữa. Chỉ có điều một cái là không biết con có suy nghĩ giống ba hay không. Chẳng hạn như ba là 4 năm nào cũng đi làm mai gia đình phải đi cho nó vui, nhưng mà ba không muốn con đi tu thì thôi. Thật ra hy vọng là con là tới ba con suy nghĩ cũng giống ba luôn. Đúng không ạ? Thì ba nghĩ rằng là con với ba là cùng máu, cùng tế bào, cùng huyết thống, cùng một cái tâm thức nó giống nhau, cùng hơi thở, cùng niềm vui, cùng nỗi buồn, giống như thầy đã dạy. Thì hy vọng những suy nghĩ của ba cũng là suy nghĩ của con. Theo đạo Bụt, tăng đoàn và tăng thân là gia đình tâm linh của những người tu tập. Với Phương, sau khi đưa gia đình mình sang làng Mai thực tập vào năm 2009, Phương có ý định xuất gia ở lại làng. Nhưng ba mẹ Phương không vui. Phương đi học ở Mỹ đã nhiều năm, là con gái lớn. Ba Phương kỳ vọng vào Phương sẽ là người kế nghiệp của mình để điều hành công ty gia đình. Khi nghe Phương nói có ý định xuất gia, ba mẹ Phương khá sốc. Phương thương ba mẹ nên gác lại ý định đó. Trở về Việt Nam, trong lúc Phương đang loay hoay muốn có một nơi để tiếp tục thực tập nuôi dưỡng chánh niệm và từ bi, thì may mắn có một sư cô giới thiệu cho Phương đến một tăng thân rất trẻ mới thành lập, tăng thân Xuân Phong. Năm đó, 2008, Phương vừa tròn 24 tuổi, trở thành em út trong 8 thành viên của tăng thân Xuân Phong. 8 người họ kết nghĩa huynh đệ để nương tựa nhau, dìu dắt nhau thực tập theo pháp môn làng Mai tại thành phố Hồ Chí Minh. Xuân Phong là gió mới, trở thành cái nôi nuôi dưỡng tâm từ bi, tuệ chánh niệm, cho rất nhiều bạn trẻ tìm thấy con đường sáng, xuất gia phụng sự giúp đời. Nhiều quý thầy, quý sư cô trưởng thành, tinh tấn trên con đường tu tập bắt đầu từ nôi Xuân Phong. Như quý thầy Trời Bắc Sơn, Trời Linh Thú, Trời Nguyên Sinh, sư cô Hòa Hợp, sư cô Chùa Xưa, sư cô Tùng Hạc, vân vân. Năm 2014, tăng thân Xuân Phong được sát nhập, mở rộng thành tăng thân Sân Mây. Rồi, tăng thân Sân Mây của Phương lớn dần theo năm tháng. Chỉ sau 3 năm, tăng thân của Phương đã có nhiều bạn xuất gia. Các bạn mới lại đến. Tình yêu thương cứ vậy lớn dần lên. Họ yêu thương nhau như anh em ruột thịt. Cây hạnh phúc trong các bạn cũng lớn dần theo năm tháng. Chính trong tăng thân Sân Mây, Phương đã tìm được tình yêu lứa đôi của mình. Một nửa tuyệt vời của Phương là chính anh Tư của Phương trong tăng thân Sân Mây.